thì thấy cái lỗ ở trên tới đó luôn anh chị là đẩy xuống luôn hả? Đẩy xuống luôn hả? Mình tắt ngang đó là có thể cái bên đó cái lỗ cái bên đó là mặc áo anh. Dạ nó vừa có lỗ trên trên lỗ mắt rồi ở trên là đạo luôn. Đó. Mấy này là vô. Quá rõ luôn. Còn có học giải phẫu nữa. Dạ, từ nó. Bắt xuống trên hậu mắt luôn. Đó, xuống luôn á. Chui xuống luôn á. Đốt cái màn nếu đốt dòng máu á thì không đốt nó cứ chạy đi ngoài thôi đè đây là máu là đè thôi. Kiểu cái màn hình nhỏ tay chụp vĩnh đây em thì cái màn hình nhỏ là cái đường chi trên nó thấy rõ tí cái đường nhỏ nó di động á. Let's see if this side is a little kinder. Puts us in a knot here. And the feeling. You okay? Yeah. You stacking? If you like, we need to stop. Cái camera di động nó ai nói với cái câu này Không em thấy em làm mà thấy độ mà tới ổng không bắt ra luôn để tới bơi trên mắt thôi. Dạ, thì hiện tại bây giờ là chủ yếu là giải phóng ngang dưới màng xương và lên trên với bề trên của xương cổ mắt. Đang chú ý cái phần bóc tách cái phần bóng mặt trên đầu đầu và bóng mặt trên đầu mắt. Thì sau khi mà giải phóng cái này xong rồi thì mình mới phải xuyên qua màng lưng thì mình mới thấy được cái phần cơ màng ở trên đó. Thì đây là cái thần kinh trên đầu đầu. Nó nằm trong cái hộp đi qua cái khe trên đầu đầu. Okay. There's a knot there. And you can see the knot right there. Yeah. So if you Đây là cái khuyết trên đầu đầu. This is the yeah, this is kind of femoral Yeah. Thì đây thấy rất là rõ là một cái là bên trong nó là trên đầu đầu và cái ngoài là trên đầu mắt. So this means, right? Yeah. You just kind of just keep this away, Yeah. and we can release this pretty easily. See that? Yeah. Very. What's going to be hard is this one is just like the other side. Yeah, if we want to show you how to do mathematics. Nhiều khi là cũng máu cũng
gì em? Now you got hold on a minute. I usually will inject the neurovascular bundle with heavy because it will allow it to contract and give you better visualization. And it's the only way you get release of the brows. If you don't, it's always, it's kind of tethering most of the time. The argument marginalis can be released, but it's I personally will chisel the nerve out and bring it all to the floor. Just because I feel like you don't, you're putting nerve on tension. Theo cái kế hoạch đó thì để nắm được cái ở dưới và trên mặt mắt một cách đồng bộ á, thì ông sẽ điều định là ông sẽ sử dụng một cái đợt 2 mm, thì cái đợt 1 mm đó thì ông sẽ giải phóng hết cái phần đi chằng và cái phần xương mà đi ngang qua cái bề trên mặt mắt, thì khi đó thì kéo được cái phần trung mặt lên các triệt để với cái giải pháp như vậy thì nó sẽ cho cái kết quả là tối ưu nhất trong việc ăn da dán. Thì đang thiếu cái độ 2 mm đó. Subperiostal here. People persuade the deep tempo fashion. We brought them together by ligating the Yeah. But again, so like what I was saying, why the subperiostal line? If you cut the skin, it heals 80% of its original tensile strength. Okay. The periosteum is the only tissue in the body that heals to 100% tensile strength and does so within 30 days. Labs and studies have shown this heals to 100% tensile strength within 30 days. So if you get lift this and you're able to stick it on appropriately, if it heals well, you have 100% tensile strength in 30 days. You won't get rid of these removal of the brow. You lift the brows. That's like that's the main goal. And there's some surgeons, that some galeal elevation might allow more wrinkle removal. Yeah. Well, I think it's still controversial. That's a personal opinion. Yeah. This is just that. Sống luôn. Đừng đuổi đường này đúng không? Xong rồi luôn. Xong rồi luôn rồi. Oh, you do, yes, I do. This is the plan we have. Không may. Yeah, so you see what I'm doing here? So we have a foramina here. This is a notch. This is easy. Guess what you end up doing is staying on the subperiosteal. If you stay on the subperiosteal plane, it doesn't require a lot of force to release this. You see that? Yeah, it's fine. Very easy. And it's a lot of them come over here and release it. Yeah, you can get a really good release of it. If you release the earth when you're aggressive about this, again, this is a layer, this is the normal cervical plane. And just remember, as soon as you hit the ribs, your orbital roof goes up. It does not go across. If you go across, you enter the periorbital. You don't want to do that. So basically, yeah. We're doing right. Mutual, this year I used it for years. That's good enough. I don't need that. Never. Let's get the full release first. This is the most important part. If you're not meticulous about this part, okay, you will not get a good elevation of the brow. This is the part that if you go slow, you speed up the gait. Fast as slow as fast.
Đi sát á, thì ổng đang bóc tách dưới cái mặt xương, và từ cái phần trên của xương kéo đến phần dưới bờ dưới của xương hậu mắt, thì ở trên của xương hậu mắt. Thì khi mà bóc tách như vậy á, thì giải phóng luôn cả cái máu mạch của thần kinh trên thần độc và thần kinh trên mặt mắt luôn. Thì khi đó thì nó mới đạt được cái độ kéo lên tối đa hiệu quả hơn. Good. Now that we've got a full release, we're just waiting to take these out too. And once I do that, so here's the deal, let's take it. So right now, you see how we get only some elevation? And once we release the nerves, this whole thing is going to be able to go off with us. And in the temple, we have plenty of release here. So here's the lower rim, right? Okay, if we don't release these nerves, this stays low, this goes up. And she goes angry, right? We don't want that. We want to be able to release this, and sometimes it requires a lot of dissection on the nasal root. Release this so that we keep the shape of the brow. Yeah. But I just feel like we're getting so much release here, right? Now look at the medial brow. And this is the part. This is the part where you're going to fail the most. Is the nasal root really have to release that? You see how you're beginning to release that, and now you see what happens? This medial brow comes up when we get a better arch. Before it was flat and very angry at you, right? But now we're able to pull the brow and it's on the same level as where she put her other tattoo. This was a very small dissection, but it was incredibly important for the details come in. You get a really good result, get the good details. So you can very detailed. To the face, you gonna do a Vincent slip on her? Yes. Where's your car? You can do this. Oh, you want to do that? Let me show you this one. But here, in the superficial area, you can tempo. Okay? You see? Okay. This is the plane. You come in through here. And you go in this direction. Okay? Until you get subperiosteal, you pass the subperiosteal here on the lateral of the rim. Stop the periosteal. And then on the malar ends. Stop the periosteal. This is the heel, right? So once you're past, I'm right here. Once you're past this point, there's out of the way. You're deep and you're past it. So you can actually be a little bit aggressive and get out of the subperiosteal. Oh, we can. We can. I was going to see how much we can get by freeing up the nerves. We can chisel this one out. We can chisel that one and that one. I didn't have to. Yeah. I mean, whatever you want. Yeah. You want to do that all the time? Đang làm cái bộ trường cho nó rõ chút. Thì trong thời gian mà mình chờ tụt xương thì bác sĩ Scott sẽ tiến hành để tổ chức để cái cơ cau mày để cắt bỏ cái cơ cau mày luôn. Nên là cái ca này thì làm khá là nhiều thứ và khá là triệt để. Thực tiễn học trường thì có câu hỏi thắc mắc thì cứ hỏi của học viên. Thì
rửa cái bộ đường đó mới thấy được máu này nó đỏ lên, xịt nước vô. Thì bây giờ là ông sẽ đánh giá ngay vị trí trên lông mày á, là sẽ cái phần ngang của cái phần cơ câu mày. Thì để và tiếp cận cái phần cơ câu mày á, thì ông sẽ đặt một cái đường ngang, đặt một cái đường là xuyên qua cái màng xương. Thì xuyên qua màng xương thì giống như mình đi từ dưới lên, thì mình xuyên qua lớp màng xương thì mình sẽ đến một phần lớp mỡ sâu, và sau đó mình sẽ tiếp cận cái phần cơ câu mày. There you go. I see you. Those are really done. Yeah. Set me up. Please. Nó phẳng về. Câu này đã được bóc tách ra và đang cắt bỏ. Cơ quan trọng nhất là bây giờ mình khi mà bóc tách như vậy thì tại vì cái phần cơ câu mày nó sẽ nằm ngay trước phần trên của cái thần kinh trên đầu đầu và trên đầu mắt. Thì khi đó bóc tách thì nhớ cố gắng là chừa và chú ý được cái nhánh của thần kinh đó thì để mình bảo tồn lại. So typically I don't really address the corrugator, I don't really address the procerus muscle with this technique. The same reason as you saw. A lot of times when you ligate those muscles, they find a way to regenerate, they get down, they find a way to regenerate. In addition, we work pretty hard to preserve the neurovascular bundle, and you just kind of screw them. So The other thing is that when you're cutting the procerus and the medial end of the corrugators, invariably small fibers of your supratrochlear there in particular will be violated at the end. So, can someone get a photograph? Yeah.
cái phần cơ còn ai còn phải không? Mới vừa cắt mà thấy cái cơ không? Kẹp trước phải cái cơ nằm sâu xuống hơn một tí, cái đó là lớp mỡ sâu rồi. Chứ không phải là cái phần xơ. That's the release. Dạ, cái mới cái cắt vừa rồi đó là cái cắt cơ con mày đó. Dạ, cái này cũng là một phần nữa nè. Dạ. Dạ rồi. How do we do that too? What else can we talk about? Dạ. You want to do a umbrella sound? No, it's good. Oh, yeah. Maybe it's not need, I don't think so, because the frontal airline is quite high, not quite low. No, that's fine. Actually, you know what? I'm pretty happy with this. So here, if you look at this, here's your brow. There's a Super Bowl rim. Yeah. So this was where it was. This, let's off that. Okay, so this is where she was before. Yes. Okay, and if you look at it, here's the brow below. Yeah. Okay, and immediately, she was actually okay lateral. Now, we're able to put a release. The release is actually very impressive because here's the rim. Now, I will always overshoot a little bit with the brow because it will come down. So if you do it like this, then I've done too much. But if I suture her like this, she will come down to about here. Giống như là cái Now we'll bring it. mình đi mình phải trả đó là mình đi You mình want to? Yeah. No. This one. You want us to move it off the alley or? I think. Yeah, I'm gonna show you. Ở cái này cầm cho đấy. Well, this side is always lower on the right. Yeah, this side was a little low. And, I always tell my patients with brows that they're, oftentimes if they have asymmetry prior to surgery, they will likely have asymmetry after surgery. It's very difficult to get one side to elevate more than the other. You can try, but it's often very difficult. That's pretty symmetric now. Yeah. We're pretty good. Good? Okay, let's do it. Let's do it. We're ready here. All right, so we're gonna release these. Yeah, and we've got now. My first cut is over. Mà cái đó nó không cho bỏ cho mình làm. Yeah, that's that. Giờ mình mở ra hay mình làm gì. Cái này nó ra. That's that. That's that. That's that. Careful. Wait. That's that. That's that. And, see that? Yeah. You can release the, hold on, stretch into me. Yeah, that's that. That's that. Em biết hình như nó chỉ cấm mấy tháng, cấm 3 tháng. You have to be very careful. There's no sense. Like, there, remember to release. This here. Kênh. Kênh nó. Wait. So I'm angling, here's the nerve, I'm angling
You don't want to force it, right? You like that? Ghê vậy? Now the nerve is released. Xóa dính được cho nó đi Go over here. Yep. So we don't want to leave that side. No, wait for the nerve. Direction, tap, tap. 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 sau cổ rất nhiều Tap. Good. quá Take it away. Take it away. chạy luôn Good. Now, either relief. Alo nha, bên phải nè. Now she has a great left on her breast. Good. So, Kéo vào tối đa, kéo lên mắt luôn, kéo mắt là kéo lên. Nó kéo hết luôn á, kéo tối đa luôn á. the total forehead, because the total forehead. Good. That's great. Thì đúng là dương ta. Yeah. Each little bit. All right, so can I get a Rio rifle and rounds? Có gì? Rio. mày Dạ còn một tiếng. Now you're going to the hard part. như là toàn bộ The hard part is now we have to put this puzzle back. We made an irregular decision about all costs. không có giấy thời gian này không có làm nếu phải đưa nữa mà đi hầu Which one, the front branch? Yeah, so the front branch is usually around within 1 centimeter of the superworld rim. So for here. And this, if you stay in a subperiosteal plane, you're below it. The idea is to maintain a strict subperiosteal plane as you're coming around, this is what we call danger zone. If we can stay subperiosteal, we'll be underneath the nerve, and this will allow us to release. mấy anh em đi làm We stay on the superficial area